Xin chào các bạn. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với các bạn một vài câu đố toán học thú vị. Những câu đố này không chỉ giúp rèn luyện tư duy, đặc biệt là cho các bạn nhỏ, mà còn là một cách tuyệt vời để những người lớn như chúng ta thư giãn sau những giờ học tập và làm việc căng thẳng. Vậy nên, nếu bạn sẵn sàng, chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé. Câu đố đầu tiên trong video này là tính chiều cao của cái bàn. Mời các bạn cùng thưởng thức. Có lẽ bạn đang nghĩ đến việc đặt ẩn số và đem bài toán này quy về việc giải một hệ phương trình. Tuy nhiên, ở góc độ của những đứa trẻ, có lẽ lời giải sau sẽ hợp lý nhất với chúng mà không cần đến những thứ cao siêu. Hãy di chuyển hai hình vẽ sao cho hai con rùa ở hai hình là trùng nhau. Lúc này bạn sẽ thấy chiều cao của hai cái bàn chính là bằng 170 cộng với 130 bằng 300 cm. Vì vậy, chiều cao của cái bàn sẽ bằng 170 cộng với 130 chia cho 2, kết quả bằng 150 cm. Có thể nhiều bạn sẽ thắc mắc rằng nếu ai đó ngồi trong phòng thi và đối diện với một câu hỏi như thế này, có lẽ họ sẽ không xé giấy ra làm đôi để lắp ghép theo cách mà tôi đã làm như vừa rồi được. Vậy thì hãy cùng nhau đặt ẩn số và tiến hành giải bài toán này nhé. Gọi x là chiều cao của cái bàn, A là chiều cao của con rùa và B là chiều cao của con mèo. Bây giờ hãy phân tích hình vẽ phía bên trái. Ta sẽ tính được chiều cao từ lưng con rùa đến mép trên của cái bàn sẽ là x trừ A. Từ đó ta có phương trình x trừ đi A cộng B bằng 170. Tương tự như vậy, phân tích hình vẽ phía bên phải, ta thu được phương trình thứ hai là x trừ B cộng với A bằng 130. Từ đây cộng hai vế của các phương trình vừa thu được, ta có x cộng với x bằng 2x, trừ A cộng với A sẽ bằng 0, trừ B cộng với B sẽ bằng 0, 170 cộng với 130 bằng 300, và cuối cùng ta tìm được x bằng 150. Tiếp theo là một câu hỏi đến từ nước Nga dành cho học sinh từ 13 đến 14 tuổi do Egor Nazarov gửi đến. Câu hỏi này đã được ban tổ chức chương trình Đường lên đỉnh Olympia chế lại và đưa vào trong vòng thi tăng tốc trong trận chung kết năm thứ 22 tổ chức vào ngày 2 tháng 10 năm 2022. Câu hỏi có nội dung như sau. Trong hình dưới đây, các kim đồng hồ đều chỉ đúng, nhầm lẫn duy nhất là chiều dài của ba kim đang bằng nhau. Hỏi kim nào là kim phút? Đối diện với câu hỏi này là 4 thí sinh: Đặng Lê Nguyên Vũ, trường Trung học phổ thông Bắc Duyên Hà, Thái Bình; Vũ Bùi Đình Tùng, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, Hải Phòng; Bùi Anh Đức, Trung học phổ thông chuyên Sơn La; và Vũ Nguyên Sơn, Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, Hà Nội. Họ đã vượt qua 140 đối thủ để tranh tài ở tận chung kết Đường lên đỉnh Olympia năm thứ 22. Kết quả, Đình Tùng và Nguyên Sơn chọn đáp án là kim màu vàng, còn Nguyên Vũ và Anh Đức cùng chọn đáp án là kim màu xanh. Vậy, chúng ta hãy cùng nhau phân tích để tìm ra phương án đúng nhé. Trường hợp 1, nếu kim màu xanh là kim giờ, lúc này vì nó đang chỉ chính giữa số 10, nên hai kim còn lại là kim phút và kim giây phải chỉ đúng số 12. Điều này rõ ràng là mâu thuẫn. Tương tự như vậy, nếu kim vàng là kim giờ, lúc này vì nó đang chỉ chính giữa số 12, nên hai kim còn lại là kim phút và kim giây cũng phải chỉ đúng số 12. Điều này cũng mâu thuẫn. Như vậy, kim giờ phải là kim màu đỏ. Bây giờ, trong hai kim còn lại, giả định rằng kim màu vàng lại là kim phút. Vì nó đang chỉ chính giữa số 12, nên kim giây cũng phải chỉ chính giữa số 12. Điều này là mâu thuẫn.
Vì vậy, kim phút là kim màu xanh và kim giây sẽ là kim màu vàng. Và như vậy, đồng hồ hiện tại đang chỉ 4 giờ 50 phút 0 giây. Câu đố cuối cùng là một thử thách mang tính chiến thuật cao. Bạn sẽ được hóa thân thành một thợ săn để đi truy tìm con mèo đang ẩn nấp đâu đó trong những chiếc hộp. Câu đố này lấy cảm hứng từ bộ sưu tập câu đố của Kay Houston M. Leno tại Microsoft Research. Bản gốc của câu hỏi này kể về một con cáo trốn trong hang, nhưng theo thời gian, nhiều bài viết và video đã thay đổi nhân vật từ con cáo thành con mèo. Nội dung của câu đố như sau. Có 5 chiếc hộp xếp thành hàng ngang và được đánh số từ 1 đến 5. Và một con mèo đang lẩn trốn trong những chiếc hộp này. Mỗi đêm, con mèo di chuyển đến một hộp bên cạnh, bên trái hoặc bên phải, tức là cách đúng một số. Chẳng hạn, nếu con mèo đang ở hộp số 2, nó có thể di chuyển đến hộp số 1 hoặc là hộp số 3. Nó không thể di chuyển đến hộp số 4 hay hộp số 5. Mỗi buổi sáng, bạn được mở một hộp duy nhất để tìm con mèo. Nếu con mèo ở trong chiếc hộp bạn mở, nó sẽ bị bắt. Hỏi, chiến lược nào sẽ đảm bảo rằng con mèo cuối cùng sẽ bị bắt? Trước tiên, tôi sẽ giới thiệu một số chiến lược không hiệu quả. Điều thứ nhất mà bạn không nên làm là tìm kiếm một cách ngẫu nhiên để hy vọng tìm thấy con mèo. Chẳng hạn, vào ngày đầu tiên bạn mở hộp số 3, bạn không biết con mèo đang ở trong hộp số 2. Tiếp theo, hãy tưởng tượng rằng ngày hôm sau bạn mở hộp số 2 và bạn không biết rằng con mèo đã chuyển đến hộp số 3. Và nếu bạn tìm kiếm một cách ngẫu nhiên, bạn có thể bỏ lỡ nhiều thông tin và sẽ không bao giờ tìm thấy con mèo. Vì vậy, một lần nữa, bạn không nên tìm kiếm một cách ngẫu nhiên. Một điều khác mà bạn cũng không nên làm là mở một hộp duy nhất. Hãy tưởng tượng mỗi ngày bạn đều mở hộp số 2 và bạn không biết con mèo đang ở trong hộp số 4. Và con mèo có thể di chuyển qua lại giữa hộp số 3 và hộp số 4 hay hộp số 5. Vì vậy, bạn cũng không nên chọn cố định một hộp để mở trong suốt quá trình tìm kiếm. Một phiên bản đơn giản hơn của bài toán này là chỉ có 3 chiếc hộp và con mèo có thể ở bất kỳ đâu trong 3 hộp này. Vào ngày đầu tiên, bạn chọn hộp số 2. Nếu con mèo ở đây, nó sẽ bị bắt. Nếu không, bạn sẽ biết rằng con mèo sẽ bắt đầu ở hộp số 1 hoặc hộp số 3. Ban đêm, bạn biết con mèo sẽ phải di chuyển. Và trong cả hai trường hợp, nó phải di chuyển tới hộp số 2. Do đó, ngày hôm sau, bạn tiếp tục chọn hộp số 2, chắc chắn bạn sẽ tìm thấy con mèo. Chìa khóa của câu đố này là bạn học được thông tin sau khi mở hộp. Nếu bạn chọn một cách khôn ngoan, bạn có thể loại bỏ các hộp cho đến khi bạn có thể suy ra con mèo phải ở đâu. Phiên bản 5 chiếc hộp phức tạp hơn một chút vì nó có nhiều khả năng hơn, nhưng cùng một loại logic vẫn đúng. Chuyển động của con mèo bị giới hạn. Nếu con mèo đang ở trong hộp số 1, nó phải di chuyển đến hộp số 2 vào ngày hôm sau. Nếu con mèo ở trong hộp số 5, nó sẽ phải di chuyển đến hộp số 4 vào ngày hôm sau. Hơn nữa, số hộp mà con mèo chiếm giữ sẽ xen kẽ giữa các số chẵn và số lẻ. Nếu hôm nay nó ở hộp có số chẵn, thì ngày mai nó sẽ phải ở hộp có số lẻ và ngược lại. Đầu tiên, chúng ta sẽ cố gắng tìm ra một chiến lược để bắt một con mèo bắt đầu từ một hộp số chẵn. Sau đó, chúng ta có thể áp dụng lại chiến lược đó để bắt được một con mèo bắt đầu từ một hộp có số lẻ. Bây giờ, giả định rằng con mèo bắt đầu ở một hộp có số chẵn, có thể là hộp số 2 hoặc là hộp số 4. Ngày thứ nhất, bạn chọn hộp số 2. Nếu con mèo ở đó, nó sẽ bị bắt. Nếu không, điều đó có nghĩa là con mèo phải ở trong hộp số 4. Ban đêm, con mèo sẽ phải di chuyển qua hộp số 3 hoặc là hộp số 5. Ngày thứ hai, bạn chọn hộp số 3. Nếu con mèo ở đó, nó sẽ bị bắt. Nếu không thì nó phải ở trong hộp số 5. Và bạn lại biết rằng vào ban đêm con mèo sẽ phải di chuyển qua hộp số 4.
Vì vậy vào ngày thứ 3 bạn chọn hộp số 4, con mèo chắc chắn sẽ bị bắt. Chiến lược trên có hiệu quả nếu con mèo bắt đầu ở hộp có số chẵn. Chúng ta đã bắt đầu ở hộp số 2, sau đó là hộp số 3 và cuối cùng là hộp số 4. Nhưng con mèo có thể bắt đầu ở một hộp có số lẻ, chẳng hạn như hộp số 1, hộp số 3 hoặc là số 5. Vì vậy, hãy cùng phân tích tiếp trường hợp này nhé. Ngày thứ nhất, con mèo có thể ở một trong các hộp số 1, số 3 hoặc số 5. Buổi tối, con mèo sẽ phải di chuyển. Vì vậy, vào ngày thứ 2, con mèo sẽ ở một trong các hộp số 2 hoặc số 4. Tiếp tục như vậy, buổi tối nó lại phải di chuyển. Vì vậy, vào ngày thứ 3, nó sẽ lại ở một trong các hộp số 1, số 3 hoặc là số 5. Và cho đến ngày thứ 4, nó sẽ lại ở một trong các hộp số 2 hoặc số 4. Nói một cách khác, nếu con mèo bắt đầu ở một trong các hộp số lẻ, thì vào ngày thứ 4, nó sẽ ở một trong các hộp có số chẵn. Vì vậy, nếu ban đầu bạn bắt đầu kiểm tra ở hộp số 2, sau đó là hộp số 3 và cuối cùng là hộp số 4 và bạn vẫn chưa bắt được con mèo, thì bây giờ bạn có thể lặp lại chiến lược đó một lần nữa. Bạn sẽ chắc chắn tìm được con mèo. Một chiến lược tương đương khác là kiểm tra hộp số 4, sau đó là hộp số 3 và cuối cùng là hộp số 2. Bạn có thể hình dung rằng nếu tôi đánh số các hộp theo thứ tự ngược lại thì chiến lược 234 ở hàng trên sẽ tương đương với chiến lược 432 ở hàng phía dưới. Vì vậy, tổng kết lại chúng ta sẽ có 4 chiến lược sau đây để bắt con mèo. Như vậy, số ngày tối đa để bạn bắt được con mèo là 6 ngày. Chẳng hạn, ví dụ sau đây sẽ áp dụng chiến lược 234, 432 để bắt con mèo. Ngày đầu tiên bạn chọn hộp số 2 và con mèo xuất hiện ở hộp số 3. Ngày thứ 2, bạn chọn hộp số 3 và con mèo di chuyển tới hộp số 4. Ngày thứ 3, bạn chọn hộp số 4 và con mèo di chuyển tới hộp số 3. Ngày thứ 4, bạn tiếp tục chọn hộp số 4 và con mèo di chuyển tới hộp số 2. Ngày thứ 5, bạn chọn hộp số 3 và con mèo di chuyển tới hộp số 1. Ngày thứ 6, con mèo di chuyển tới hộp số 2 và bạn chọn hộp số 2. Chiến lược này có thể được tổng quát hóa cho bất kỳ số lượng hộp nào. Bước 1, bạn tìm kiếm theo thứ tự 2, 3, 4 cho đến n-1. Chiến lược này chắc chắn sẽ tìm ra được con mèo bắt đầu ở hộp có số chẵn vào ngày đầu tiên. Bước 2, nếu không hiệu quả, hãy tìm kiếm theo thứ tự ngược lại từ n-1 đến n-2 4, 3 và 2. Chiến lược này chắc chắn sẽ tìm ra được con mèo bắt đầu ở hộp có số lẻ vào ngày đầu tiên. Bạn cũng có thể đảo ngược bước 1 và bước 2 để tìm con mèo. Và số ngày tối đa để bạn tìm kiếm được con mèo sẽ là 2 nhân với n-2, với n là số các chiếc hộp. Bài toán về con mèo cũng đã kết thúc video. Bạn thích câu đố nào trong các câu đố tôi vừa đề cập? Hãy để lại bình luận cho tôi ngay bên dưới. Nếu bạn thấy hay và bổ ích, đừng quên chia sẻ và nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.